cả nhà mình, hôm nay Emma sẽ chia sẻ với các bạn thế nào là bột protein, whey protein và cách sử dụng bột protein này nhé. Thì cái bột protein nó chính là cái phần sữa khi mà cô đọng lại, các bạn đã thấy nó cái phần váng sữa này và cái phần sữa đặc đấy. Cái nước đó họ đã chế biến ra thành cái dạng bột như thế này cho mình, gọi là bột protein nhé. Nó rất là dễ sử dụng, nó chỉ là những cái bột thôi và mình sẽ cho vào mình chế biến trong món ăn của mình. Nó có những cái tác dụng này nhé. Đặc biệt là hỗ trợ cho những bạn mà muốn giảm cân. Bởi vì sao? Nó sẽ giúp cho mình cảm thấy no lâu này. Khi mà mình no lâu thì mình sẽ không ăn nhiều, đúng không? Và hai nữa là nó không làm mất đi cơ bắp. Vì thế mà các bạn thấy là những bạn nào đang muốn giảm cân mà các bạn ấy không muốn bị mất cơ bắp, có nghĩa là không muốn tay chân mình nhõng nhẽo ấy, thì các bạn sử dụng cái bột protein này, nó hỗ trợ cho các bạn cơ bắp nó sẽ săn và nó tăng cơ lên rất là tốt. Và đặc biệt là các bạn thấy là những cái người mà tập thể dục thể hình ấy, họ hay dùng những cái bột protein này để hỗ trợ xây dựng cơ bắp rất là hiệu quả. Tác dụng nữa của cái bột protein này là hỗ trợ cho tiêu hóa rất là tốt và hấp thụ rất là tốt cho cơ thể của mình. Bột protein nó có 3 loại nhé. Một loại là thứ nhất là loại concentrate, có nghĩa là từ cái nước protein đó họ chế biến nó lại thành cái bột nguyên chất là concentrate. Thì cái bột concentrate đó thì nó chiếm khoảng 80% là có hàm lượng protein, còn lại nó là có hàm lượng đường, hàm lượng tinh bột và hàm lượng chất béo nhé. Một cái loại thứ hai nữa đó là cái loại isolate. Isolate này thì nghĩa là cái loại mà nó có khoảng 90% là lượng protein, số còn lại là 10% đó là lượng tinh bột và chất béo, nó còn rất là ít. Một cái loại thứ ba nữa là loại hydrolyte, thì cái loại này thì nó không có đường, không có chất béo nhé, và cái loại này nó hấp thụ rất là nhanh. Thì đấy là 3 cái loại bột protein của mình, tùy theo cái mục đích của các bạn muốn sử dụng. Và hầu hết đối với những người mà họ muốn giảm cân hay là muốn xây dựng cơ bắp này và sử dụng lượng đường ít thì họ dùng cái loại isolate, nghĩa là cái loại mà có hàm lượng đường rất là ít mà hàm lượng protein rất là cao là 90% đấy. Thì nếu như mà để sử dụng bột protein này tốt nhất thì các bạn nên sử dụng trước 30 phút và sau 30 phút trước khi các bạn đi phòng gym nhé. Thì nó hỗ trợ các bạn việc xây dựng cơ bắp này. Khi trước đi phòng gym thì nó hỗ trợ các bạn việc cho các bạn là có sức tập luyện này. Sau phòng gym thì nó hỗ trợ các bạn việc phục hồi cơ bắp nhé. Hoặc là trước 30 phút cắt một bữa ăn, hoặc là hôm nào khi mà các bạn đi ra ăn nhà hàng ấy, các bạn ăn uống dùng cái whey protein này, nó hỗ trợ, nó giúp cho mình cảm thấy không phải ăn nhiều trong những bữa ăn chính của mình nhé. Câu hỏi nữa là khoảng bao nhiêu lượng protein thì mình nên sử dụng cho hợp lý? Trong một ngày thì mình sử dụng khoảng 20 đến 50 gram bột protein nhé trong một ngày, không nên sử dụng nhiều quá. Ví dụ như trong này nhé, serving này, trong một ngày các bạn serving khoảng, mình dùng khoảng 1 cup, hoặc 1 cup này là khoảng 10 đến 20 đến 25 gram bột protein. Bao giờ nó cũng có cái mức đo ấy. Ví dụ như đây, nó gồm có một cái cup đo như này. Đấy, một ngày các bạn dùng theo cái tỷ lệ hướng dẫn trên bao bì của các gói sản phẩm để các bạn sử dụng nhé. Tuy nhiên đây chỉ là một cái bột để hỗ trợ cho mình trong việc bổ sung thêm protein. Thế nhưng mà cái nguồn protein tốt hơn và nó hiệu quả hơn hàng ngày đó là chính là việc các bạn sử dụng từ những nguồn protein từ động vật, từ thực vật, ví dụ như thịt, cá, trứng, sữa chẳng hạn. Và thực vật là từ các loại đậu, các loại hạt rất là tốt. Thực ra cái bột protein này nó hỗ trợ cho bổ sung thêm nguồn protein cho mình, cho nên là ai cũng có thể sử dụng được. Đặc biệt là đối với những bạn là muốn tăng cơ, giảm mỡ này, những bạn muốn giảm cân này, những bạn tập luyện thể hình này để tăng cơ bắp này thì rất là khuyến khích các bạn sử dụng. Còn đối với những người mà không có nhu cầu tăng cơ, giảm mỡ hay giảm cân thì các bạn vẫn có thể sử dụng bột protein này. Như gia đình Emma vẫn có trong nhà, để nhiều khi mình không muốn nấu một bữa ăn cầu kỳ thì mình vẫn thể dùng cái bột protein này. Còn cái câu hỏi tiếp là có nên sử dụng bột protein hàng ngày không? Thì cái việc sử dụng bột protein hàng ngày tùy theo nhu cầu, mục đích của mỗi người. Ví dụ như bạn đang muốn giảm cân này, hay những bạn mà đang tập luyện nhiều thì các bạn cần phải bổ sung nguồn protein nhất định thì các bạn ấy sẽ phải dùng hàng ngày. Còn đối với những người mà không có nhu cầu giảm cân, tăng cân, cũng không có nhu cầu tập luyện nhiều thì các bạn cũng không nhất thiết phải dùng cái bột protein này hàng ngày nhé. Cái bột protein này sử dụng trong những món ăn nào thì hôm nay Emma sẽ làm minh chứng cho cả nhà một món ăn mà Emma rất hay dùng khi làm protein, đó là làm cho smoothie. Ngoài smoothie ra thì các bạn có thể làm cho các món, ví dụ như món ăn sáng. Ví dụ như Emma đang có một số món bánh mời cả nhà nhé. Món bánh pancake này, sáng nay làm cho cậu con trai và chồng mang đi học, mang đến cơ quan ăn sáng, cho nên là Emma có cho một chút bột protein vào cái món pancake này, hoặc là cho các món yến mạch này, món ngũ cốc này, hoặc là các bạn sẽ dùng để cho vào những cái bữa, những cái món bánh này, bánh ăn vặt ấy, thì đấy là mọi người có thể sử dụng rất là linh động trong cái bột protein này. Bột protein thì thực ra nó có hai cái loại bột protein, một là cái loại bột protein từ thực vật
Các bạn sẽ thấy là Emma có 2 loại từ thực vật đây. Ví dụ như thực vật từ hem, từ bột hem này, là vegan này, thì dành cho những người mà họ không ăn dùng đến sữa bò thì họ dùng đến từ whey, từ thực vật nhá. Thì nó dùng những cái loại hạt khác nhau. Loại hạt hem này rất là tốt này. Còn Emma mua cái loại vegan này vì chồng Emma không dùng được cái loại từ sữa bò, cho nên thì dùng từ thực vật nó cũng rất là tốt. Nên là tùy theo cái cơ địa của mình để các bạn sử dụng cái loại bột nào cho tiện nhé. Còn cái loại nữa là loại từ sữa bò là whey protein từ sữa bò này, thì Emma đều có. Khi mà các bạn mua cái whey protein trên thị trường, các bạn lưu ý là nó có rất là nhiều loại whey protein khác nhau, nên các bạn lưu ý cái thành phần nhé. Mình dùng cái thành phần mà whey protein có hàm lượng đường ít này và có hàm lượng các nguyên liệu tự nhiên là càng tốt nhé, chứ không nhiều cái nguyên liệu hóa học ấy thì sẽ là không tốt. Còn bây giờ Emma sẽ cùng các bạn làm một món ăn mẫu mà Emma rất hay dùng whey protein, nghĩ là cho vào smoothie, bởi nhiều khi mình sẽ làm như thế cho một bữa ăn sáng rất là tiện ấy. Một bữa ăn sáng hoặc là một bữa ăn trưa, ăn tối. Smoothie nào cũng được, xanh, đỏ, tím, vàng đều hết nhé. Smoothie ngày hôm nay tớ làm tớ sẽ cho gồm có chuối này. Tớ đây rất thích cái chuối, dâu tây này, thái sẵn ở đây. Và tớ sẽ dùng cái bột whey protein này. Tớ cho khoảng 1 thìa, 2 thìa chẳng hạn. 2 thìa đi. Khi mà các bạn làm smoothie mà các bạn dùng bằng whey protein, nó đã có hàm lượng đường rồi ấy, thì các bạn nên dùng bằng sữa thực vật hoặc là dùng bằng nước để làm smoothie, nó sẽ tốt hơn nhé. Để nó giảm cái lượng đường ở trong cái ly sinh tố của mình đi. Tớ sẽ dùng bằng nước vậy. Giờ này Emma rất là thích cái máy này, tớ sẽ dùng. Đấy, thì thấy chưa, tớ đã xong. Vậy là tớ đã có trong cái ly sinh tố này của tớ đã có chất đạm rất là tốt từ bột protein rồi. Vậy mời cả nhà thưởng thức món sinh tố dâu tây chuối với bột protein nhé. Rất là ngon. Tuyệt vời. Thì sau video ngày hôm nay các bạn có những câu hỏi gì trong quá trình sử dụng bột protein, các bạn cứ nhắn tin bên dưới cho Emma nhé. Cả nhà mình đừng quên ấn nút subscribe để nhận được những video mới nhất từ Emma. Cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.